Câu chuyện dưới đây xoay quanh một truyền thuyết kinh dị về ông già lưng còng, một thế lực hắc ám đe dọa những đứa trẻ không ngoan. Có một ông già lưng còng cô đơn. Dưới ánh trăng lờ mờ không sáng tỏ, ông ta đi hàng dặm quanh co. Vào góc tối của những con hẻm nhỏ, ông ta tìm đến những đứa trẻ hư. Trước mặt chúng nở nụ cười kỳ dị, với đóa hoa đỏ thẫm trên tay. Ông già lưng còng mở lời kết bạn. Nếu bạn nghe tiếng chuông quanh co, ông già lưng còng thình lình trước mặt bạn. Chiếc mũ của ông ta dần rơi xuống, gương mặt hãi hùng khiếp sợ tột độ. Tia sáng quanh co dần tắt hẳn. Ông già lưng còng sẽ biến mất, cùng với linh hồn của chính bạn. Trong thị trấn nhỏ xinh, nơi có những dãy nhà cổ kính và những con đường đất nhỏ, ánh đèn vàng lờ mờ soi sáng từ những căn nhà gỗ, tạo nên bầu không khí ấm áp và thân thiện. Tuy nhiên, tại nơi đây có một truyền thuyết kỳ dị được truyền miệng từ đời này sang đời khác, về một thế lực tà ác được gọi là ông già lưng còng. Câu chuyện kể rằng trong bóng tối của đêm khuya thanh vắng, khi ánh trăng mờ dần, một hình tượng kỳ quái hiện ra từ trong màn đêm. Ông già lưng còng, hình ảnh của sự ám ảnh, cao lêu khêu, luôn đội một chiếc mũ cụt. Gương mặt của ông ta bị che kín bởi bóng tối, chỉ lộ ra một cái miệng mà hình như không bao giờ ngừng cười ngoác. Đôi mắt và mũi bị che kín dưới chiếc mũ cụt, tạo nên vẻ rùng rợn và bí ẩn. Thân hình của ông ta gầy guộc, như một cành cây khô khan uốn cong dưới ánh trăng. Ông ta luôn cầm trên tay một cây gậy, như một biểu tượng của sự quyền lực và sự đáng sợ. Ông già lưng còng sẽ đến và dẫn những đứa trẻ không ngoan đi vào trong bóng tối. Những đứa trẻ đó sẽ không bao giờ quay trở về nữa. Nên nếu một đứa trẻ không nghe lời cha mẹ hoặc không làm theo các quy tắc, chúng sẽ bị ông già lưng còng tìm đến. Không ai biết chính xác ông già lưng còng là ai, nhưng mọi người đều tin rằng ông ta là một thế lực hắc ám tà ác, đang trực chờ kéo những đứa trẻ hư không biết nghe lời vào bóng tối, và giam giữ chúng mãi mãi ở nơi đây. Cô bé Sa và cậu bé Đức là hai chị em sống trong thị trấn này. Sa, 10 tuổi, là người chị chín chắn và thông minh. Đức, 8 tuổi, là một cậu bé nghịch ngợm, tò mò và dễ bị lôi cuốn bởi những câu chuyện huyền bí. Mỗi đêm, trước khi đi ngủ, mẹ của họ thường kể lại câu chuyện về ông già lưng còng cho hai đứa trẻ, như một nhắc nhở cần phải vâng lời cha mẹ. Nhưng Đức không tin vào sự tồn tại của ông già lưng còng. Cậu nhóc nghĩ rằng mọi người chỉ đang làm cho câu chuyện trở nên đáng sợ hơn, để kiềm chế hành vi nghịch ngợm của trẻ con. Còn Sa, mặc dù cô bé cũng cảm thấy lo sợ, nhưng với tư cách là một người làm chị, cô luôn cố gắng bảo vệ em trai của mình. Cậu nhóc Đức thường tỏ ra cực kỳ tinh quái và quậy phá, thậm chí cậu còn hay nói dối để trốn ra ngoài đi chơi. Cậu làm vỡ các cửa sổ của hàng xóm, vứt rác bừa bãi mọi nơi. Điều này khiến cho mọi người, đặc biệt là hàng xóm xung quanh cảm thấy bực bội và bối rối. Khi các trò quậy phá của Đức càng ngày càng trở nên tai quái hơn, cô bé Sa lại cảm thấy lo sợ. Cô tin rằng truyền thuyết ông già lưng còng là có thật, và mỗi hành động của Đức sẽ là một lời mời ông ta đến và bắt Đức đi. Một đêm, sau khi mẹ của hai đứa trẻ đến bệnh viện trực ca đêm, Sa và Đức đã đi ngủ. Trong lúc mơ màng, cậu nhóc Đức nghe thấy tiếng thì thầm từ ngoài hành lang. Cậu bò ra khỏi giường và đi theo tiếng thì thầm, còn Sa lại đang ngủ say. Đức tiếp tục đi theo những âm thanh đó và đến cánh cửa phòng khách. Bên ngoài cửa, Đức nhìn thấy một bóng đen hình người khom lưng cao lêu khêu đang đứng trong bóng tối dọc theo hàng rào sân sau. Nỗi sợ hãi lấn át tâm trí của cậu nhóc, nhưng sự tò mò cuối cùng đã chiến thắng. Cậu mở cửa và bước ra ngoài. Trên đường đi qua khu rừng rậm, Đức nghe thấy tiếng rì rào và tiếng gió thổi qua cành cây. Những tán cây to lớn như những bóng ma u ám, lấp lánh dưới ánh trăng phủ kín màn đêm. Trong không gian tĩnh lặng, chỉ còn tiếng rì rào của lá cùng tiếng bước chân của cậu bé khiến bầu không khí trong rừng lúc này tràn đầy ám ảnh. Một lát sau, cậu đã tiến sâu vào khu rừng đen tối, nơi mà ánh sáng từ trăng không thể chiếu sáng. Đột nhiên, Đức ngừng lại. Một hình dạng kỳ quái hiện ra trước mặt cậu, một người đàn ông cao lêu khêu, lưng còng, mặc áo choàng đen và đội một chiếc nón cụt. Đôi mắt của người đàn ông đen thui dưới chiếc nón nhìn thẳng vào Đức, khiến cậu cảm thấy lạnh hết sống lưng. Ông là ai vậy? Đức hỏi, giọng run rẩy. Người đàn ông không trả lời, chỉ nở nụ cười ngoác đến tận mang tai, lộ ra khuôn miệng đầy những chiếc răng sắc nhọn. Ông ta dùng cánh tay gầy guộc như cành cây khô của mình, cầm cây gậy tiến về phía cậu bé, vừa đi vừa cất tiếng theo bài đồng dao, giọng điệu vô cùng đáng sợ. Có một ông già lưng còng cô đơn, dưới ánh trăng lờ mờ không sáng tỏ. Ông ta đi hàng dặm quanh co, vào góc tối của những con hẻm nhỏ. Ông ta tìm đến những đứa trẻ hư. Trước mặt chúng nở nụ cười kỳ dị, với đóa hoa đỏ thẫm trên tay. Ông già lưng còng mở lời kết bạn. Đức cảm thấy vô cùng hoang mang và sợ hãi khi chạm mặt với ông già lưng còng. Cảm giác này bao trùm từng phần tế bào trong cơ thể của cậu.
Ánh mắt nhỏ bé của Đức mở to, kinh hoàng nhìn ông ta, cậu có thể cảm nhận được sự lạnh lùng và sức mạnh đáng sợ từ vẻ ngoài của ông già lưng còng. Cơ thể cậu run rẩy, tim đập mạnh, cậu đứng chôn chân tại chỗ mà không biết làm gì. Trong khi đó, Sa đã thức dậy và không thấy Đức ở đâu. Cô bé gọi tên em trai, nhưng không nghe cậu trả lời. Sa sợ hãi và lo lắng, cô quyết định bước ra khỏi giường và tìm kiếm em trai. Cùng lúc đó, Đức đang lâm vào tình thế nguy hiểm. Ông già lưng còng bước ra từ trong bóng tối, chống gậy lắc lư đi đến gần cậu bé. Ánh sáng mặt trăng lạnh lẽo chiếu sáng vào khuôn mặt của ông ta càng lộ vẻ nham hiểm. Trước khi Đức kịp phản ứng, người đàn ông đã nhấc cánh tay của mình định kéo cậu bé vào bóng tối sâu thẳm. Sa lần theo dấu vết của em trai, cô bé ra khỏi nhà và bước vào khu rừng. Ánh sáng từ trăng giúp cô nhìn thấy ông già lưng còng đang định kéo Đức vào bóng tối. Không hề do dự, cô chạy vụt tới và giơ lên đèn pin, chiếu sáng vào người ông ta. Người đàn ông kinh hoàng khi bị ánh sáng từ đèn pin chiếu vào, ông ta bất ngờ lùi lại thì Đức nhân cơ hội nhanh chóng chạy về phía Sa. Hai chị em chạy thục mạng ra khỏi khu rừng và trở về nhà, nơi mà người mẹ đang đứng trước cửa nhà, và đợi chờ hai chị em trong sự lo lắng. Trải qua nỗi sợ hãi vừa rồi, Đức thấy mẹ thì cảm giác vô cùng vui sướng và an ủi. Trái tim cậu đập nhanh, đầy hy vọng, nhưng cơ thể vẫn còn run rẩy từ sự kinh hoàng vừa rồi. Cậu bỏ tay chị gái ra, chạy nhanh về phía mẹ, cậu muốn ôm lấy mẹ để cảm nhận sự ấm áp và an toàn. Đúng lúc này, Sa bỗng nghe thấy tiếng chuông vang lên bên cạnh người mẹ. Cô bé chợt nhớ tới bài đồng dao, Sa hét to lên và muốn kéo em trai lại nhưng đã muộn. Cậu bé Đức đã ôm chầm lấy người mẹ trước mặt. Tuy nhiên, người mẹ bỗng biến đổi một cách kỳ lạ. Cô ta vặn vẹo cơ thể trước ánh mắt kinh ngạc của cậu bé Đức. Tay chân của người mẹ bỗng nhiên dài ra và gầy guộc, gương mặt bà ta ẩn trong bóng tối, khuôn miệng dần ngoác ra. Đến khi biến đổi hoàn toàn, hình ảnh ông già lưng còng đáng sợ hiện ra trước mắt Đức. Đức ra sức giãy giụa, nhưng cánh tay ông ta có sức mạnh lớn vô cùng. Ông ta ôm chặt lấy Đức rồi kéo cậu vào bóng tối trong chớp mắt. Sa muốn cứu em nhưng không kịp, cô lặng người nhìn ông già lưng còng và Đức biến mất trong màn đêm sâu thẳm, trong nỗi tuyệt vọng bất lực như đoạn kết của bài đồng dao. Nếu bạn nghe tiếng chuông quanh co, ông già lưng còng thình lình trước mặt bạn. Chiếc mũ của ông ta dần rơi xuống, gương mặt hãi hùng khiếp sợ tột độ. Tia sáng quanh co dần tắt hẳn. Ông già lưng còng sẽ biến mất, cùng với linh hồn của chính bạn.